Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 116, sau khi trận thi đấu đổ thạch kết thúc, Diệp Phàm sau cơn hôn mê tỉnh lại thì mới biết mình chỉ còn sống được nửa năm nữa. Không lâu sau, anh ấy và mọi người đã liền tổ chức một bữa tiệc linh đình và bánh chén no nê. Để động viên Diệp Phàm, mọi người không ngừng khích lệ anh ấy. Giờ khắc đó, nhìn ai ai cũng khí thế ngút trời, cả bọn không ngừng chém gió trên trời dưới biển. Cứ như vậy, từng tiếng cạn ly cũng không ngừng vang lên khắp căn phòng, tất cả đều vô cùng vui vẻ mặc cho thời gian trôi qua. Tuy nhiên, đến khi mọi người đã ngủ say, Diệp Phàm lại tìm một chỗ rồi nhìn về nơi xa. Lúc này, anh ấy đang rất suy tư. Và cũng đúng vào lúc ấy, từ nơi nào lại đột nhiên xuất hiện một thiếu nữ bịt mặt đến gặp anh ấy rồi nói vài lời với Diệp Phàm. Đáng tiếc, Diệp Phàm đã đoán được đây là công chúa của phong tộc thì cũng chẳng quan tâm, thế nhưng cũng chẳng biết vì sao từ đâu lại chui ra một đám người bịt mặt từ đâu lao tới tấn công Diệp Phàm. Đáng tiếc cho bọn chúng, đối diện với những lưỡi kiếm sắc nhọn đang lao tới, Diệp Phàm lại chẳng hề sợ hãi mà chờ đợi. Chỉ trong thoáng chốc, khi nó sắp lao tới người mình, Diệp Phàm đã ngay lập tức thi triển âm dương sinh tử đồ, khiến thời gian như ngưng động. Xong xuôi, anh ấy nhẹ nhàng tránh né từng mũi kiếm rồi đập bay từng tên ra xa. Sau đó, thân hình chậm rãi đáp xuống mặt đất. Tuy nhiên, đám người kia yếu nhưng rất ngoan cố, một kích bị trật nhịp, bọn họ lại tiếp tục lao về phía Diệp Phàm mà chiến. Cũng bởi vậy, lại một lần nữa, cứ tên nào lao tới, bọn họ lại bị Diệp Phàm một quyền đánh bay, thân thể không ngừng nhào lộn trên không trung. Cuối cùng, trước sự cứng đầu của mấy tên này, Diệp Phàm thuấn di bay tới. Đến đây, anh ấy liền vươn tay ra rồi nắm lấy cổ của một tên cầm đầu và phát lực. Giờ khắc đó, chỉ nghe thấy rắc một tiếng, ba tên kia lập tức chìm trong huyết sắc và bỏ mạng tại chỗ dưới mũi chân của Diệp Phàm. Cứ thế, màn đêm cũng dần qua đi. Ngày hôm sau, tại một nơi cảnh đẹp tuyệt trần, chỉ thấy Diệp Phàm đã ngồi trước một chiếc bàn nhỏ và đang cùng Am Diệu Y luận bàn. Vừa gặp nhau, hai người đã nói với nhau rất nhiều chuyện liên quan tới lời hứa lúc trước của Diệp Phàm với nữ nhân xinh đẹp trước mắt. Biết chuyện của Diệp Phàm, An Diệu Y cũng rất buồn bã. Tuy nhiên, nàng cũng hỏi Diệp Phàm tiếp theo đây anh ấy dự định sẽ làm gì. Đáp lại, Diệp Phàm cũng nói cho nàng biết kế hoạch của mình. Cuối cùng, cả hai người trò chuyện một hồi, Am Diệu Y liền lấy từ trong tay ra một tờ giấy cũ nát rồi đưa cho Diệp Phàm và nói: "Ghi nhớ tâm pháp này đi, đây là thứ mà một vị đệ tử của Thích Ca Mâu Ni đã để lại ở Diệu Dục Am." Nghe vậy, Diệp Phàm cũng phải giật mình, đệ tử của Thích Ca Mâu Ni còn không phải Như Lai hay sao chứ? Điều này làm anh ấy tò mò. Đến đây, Diệp Phàm liền mở tờ giấy mà Am Diệu Y vừa đưa ra xem thử thì thấy được đây chính là Niết Bàn Kinh. Không chậm trễ, Diệp Phàm cũng liền ngưng thần rồi bắt đầu tìm hiểu. Chẳng bao lâu sau, anh ấy đã rơi vào trạng thái ngộ đạo. Ở bên phía đối diện, Am Diệu Y cũng dùng thần lực trợ giúp Diệp Phàm luyện đạo kinh, từng ký tự không ngừng phát sáng quanh cơ thể hai người. Nhất thời, ở một không gian vô tận đỏ rực, chỉ thấy một thân ảnh khổng lồ đang bốc cháy. Trên tay thân ảnh đó, Diệp Phàm đang ngồi tại chỗ và nhắm hờ hai mắt. Cứ như vậy, anh ấy nghiền ngẫm về đạo kinh mặc cho thời gian trôi qua. Chẳng bao lâu sau, bên ngoài cơ thể Diệp Phàm, từng ký tự vàng rực đã hiện ra rồi không ngừng xoay quanh thân thể anh ấy. Giờ khắc đó, phù văn như muốn khắc sâu vào cơ thể Diệp Phàm, càng lúc cơ thể anh ấy lại càng tỏa ra ánh sáng chói lóa. Cuối cùng, khi từng ký tự đã khắc sâu vào thân thể, Diệp Phàm mới tỉnh táo trở lại. Thế nhưng, Am Diệu Y lại bị phản phệ đến thổ huyết. Ngay lập tức, Diệp Phàm liền chạy tới đỡ nàng dậy và hỏi thăm tình hình của nàng. Sau cùng, anh ấy liền nói lời tạm biệt với An Diệu Y. Trước khi đi, Diệp Phàm chỉ nói với nàng mình chắc chắn sẽ sống sót, để chứng minh cho mình còn sống, anh ấy sẽ tạo ra một tin tức kinh thiên động địa. Nói rồi, Diệp Phàm cũng liền biến mất. Không lâu sau, chỉ thấy Diệp Phàm đã cùng thần vương Khương Thái Hư đứng trên một tòa lầu các, ánh mắt nhìn về phía xa xăm. Theo lời của thần vương, chuyện của Diệp Phàm hoàn toàn có cách chữa trị, không cần lo lắng. Và tất nhiên, đáp lại Diệp Phàm cũng nói với ông mình sẽ nhất định còn sống. Chẳng những vậy, anh ấy sẽ còn tìm thần dược để kéo dài sinh mệnh cho ông. Nghe được lời này, thần vương chỉ mỉm cười. Cứ thế, hai người nói với nhau rất nhiều chuyện về thánh thể và con đường tiếp theo mà Diệp Phàm phải đi. Cuối cùng, nói vài lời trước lúc ly biệt, Diệp Phàm liền cúi đầu hành lễ trước vị tiền bối kia rồi mới quay đầu rời đi khỏi nơi này. Đến đây thì hết tập 117 Giá Thiên. Liệu rằng hành trình tiếp theo của Diệp Phàm sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!